Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách đầu tư vào bất động sản mà không cần nhiều vốn. Hello mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Ở đây mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm đầu tư dài hạn an toàn và hành trình của mình trên con đường tiến đến độc lập tài chính. Nếu đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau đồng hành. Khi nghe tới bất động sản, chắc là các bạn sẽ nghĩ tới cái này hoặc là cái này. Đúng không? Không sai, mua bán nhà hoặc là mua nhà cho thuê là một kiểu đầu tư bất động sản mà không còn xa lạ với bất kỳ ai nữa rồi. Tuy nhiên, để mua được một căn nhà ở Mỹ không phải là việc dễ dàng đối với tất cả mọi người. Nhất là đối với những bạn đang ở Cali hoặc là những bạn đang ở những cái tiểu bang mà giá nhà nó nằm trên trời á. Mình phải có tiền down nè, phải có credit tốt nè và phải có thu nhập ổn định mới mua được một căn nhà. Cho nên nhiều khi mua được nhà ở Mỹ nó cả là một quá trình và mình phải lên kế hoạch rất là lâu. Hôm nay mình sẽ không nói tới cái cách đầu tư bất động sản theo kiểu truyền thống nữa, mà mình sẽ nói tới một cách đầu tư bất động sản khác, linh hoạt hơn và ít vốn hơn, đó là REITs. REITs là gì? REITs là viết tắt của Real Estate Investment Trust. REITs là những công ty sở hữu những khối bất động sản mà có thể tạo ra thu nhập. Ví dụ như có những công ty sẽ xây nhà, xây bệnh viện, xây mall cho thuê. Có những công ty sẽ xây văn phòng cho mướn. Có công ty sẽ xây khách sạn và có công ty sẽ xây apartments, vân vân. Những công ty này được gọi là REITs. Những công ty này sẽ có cổ phiếu và cổ phiếu của họ cũng sẽ được giao dịch bình thường trên thị trường chứng khoán. Nếu như các bạn mua cổ phiếu của những công ty này, cũng tương tự như là các bạn đã hùng vốn vô để xây lên những cái cơ sở thương mại vậy. Một số lợi ích của REITs mà các bạn cần phải biết trước khi bắt đầu đầu tư. Thứ nhất, đó là tiền dividend rất là cao. Bởi vì theo luật, những công ty REITs phải trích ra 90% lợi nhuận của họ để chia đều cho các cổ đông. Ví dụ như một năm thu nhập của họ là 100.000 thì họ bắt buộc phải dùng 90.000 đó để trả dividend cho mình. Cho nên những công ty REITs thì thường có mức dividend rất là cao. Cái mức dividend yield trung bình của những công ty REITs này á, thì nằm khoảng là 5%. Trong khi cái mức dividend yield của những cái gói S&P 500 chỉ có khoảng 2% hoặc thấp hơn mà thôi. Dividend yield là cái mức phần trăm lợi nhuận mình có được dựa trên mỗi share stock mà mình giữ. Ví dụ như công ty A có stock là 100 đồng một share và họ trả 3% tiền dividend yield. Có nghĩa là mỗi năm họ sẽ trả cho mình 3 đồng tiền dividend dựa trên mỗi share stock mà mình giữ. Mình đã có làm một cái video nói về dividend và dividend yield rồi. Mình sẽ để cái link ở trên này, các bạn có thể tham khảo thêm. Lợi nhuận mà REITs kiếm được đa phần là đến từ việc cho thuê mặt bằng, văn phòng, bệnh viện, vân vân. Và những cơ sở thương mại này họ sẽ ký hợp đồng dài hạn. Cho nên tiền dividend mà mình nhận được đa phần là ổn định và có thể đoán trước được. Ví dụ như các bạn mua stock của Apple đi. Cái tiền dividend mà họ trả cho mình sẽ dựa trên cái số doanh thu của họ hàng năm. Mà mình đâu có biết trước được mỗi năm họ bán được bao nhiêu cái iPhone đâu, đúng không? Mình chỉ biết được cái số tiền dividend mình nhận được sau khi họ tổng kết doanh thu mà thôi. Còn REITs thì khác, bởi vì là hợp đồng dài hạn và có giá thuê rõ ràng từng năm, cho nên mình cũng phần nào đoán được cái lợi nhuận của họ có được hàng năm. REITs là một lựa chọn rất là tuyệt vời nếu như các bạn muốn nhận tiền dividend đều và cao. Lợi ích thứ hai, đó là stock của REITs rất có tiềm năng. Bất động sản là một loại tài sản có giá trị tăng theo thời gian. Thị trường có thể lên hoặc xuống, nhưng tính theo đường dài thì giá trị của bất động sản sẽ tăng. Tại sao mình lại dám nói chắc chắn như vậy? Các bạn có thử nghĩ đi. Ở trên đời này á, hễ cái gì mà có giới hạn thì cái đó có giá. Tại sao giá vàng thì ngày một tăng mà giá tiền thì ngày một xuống? Là tại vì số lượng vàng có hạn. Các bạn chỉ có thể đi đào vàng chứ các bạn không thể làm ra vàng. Nhưng tiền thì có thể được in ra. Cho nên giá vàng thì ngày một tăng mà giá tiền thì ngày một xuống. Bất động sản cũng vậy. Cả mấy ngàn năm nay, diện tích của trái đất cũng chỉ ở cái mức 196.9 triệu square miles mà thôi. Đất nó không có nở ra, nhưng dân số thì ngày một tăng. Cho nên bất động sản là một loại tài sản mà mình dám chắc chắn là chỉ có tăng chứ không có xuống. Mà REITs là những công ty sở hữu những cái khối bất động sản này. Và khi bất động sản lên giá thì giá trị của công ty và stock cũng sẽ lên theo, đó là điều đương nhiên.
Cái lợi ích thứ ba đó là có thể dễ dàng tiếp cận được bất động sản thương mại. Cái lý do chính mà REITs được tạo ra là để cho các nhà đầu tư nhỏ có thể bỏ tiền đầu tư vào các tài sản nằm ngoài tầm với. Các bạn cứ thử nghĩ đi, mua một căn nhà để ở đã là một điều rất khó khăn đối với nhiều người rồi. Rất ít có ai mà mua được một cái chung cư để cho thuê hoặc là mua được một miếng đất để xây bệnh viện lên để cho mướn. Đối với những nhà đầu tư tép riêu như bọn mình, đó là điều không thể. Nhờ có REITs, mình đã có thể bắt đầu đầu tư vào bất động sản và đặc biệt là bất động sản thương mại. Khi mua một share của REITs, các bạn đã là một phần ông chủ của hàng trăm trung tâm thương mại và hàng trăm khu chung cư rồi. Cái lợi ích thứ tư đó là mua bán rất là dễ dàng. Đối với bất động sản bình thường thì mình tốn rất là nhiều thời gian để mua và bán. Thử ví dụ các bạn mua hoặc bán một căn nhà đi, các bạn phải tốn ít nhất là vài tuần hoặc là vài tháng để hoàn thành cái giao dịch đó. Nhưng REITs sẽ hoàn toàn ngược lại. Các bạn có thể mua hoặc bán REITs bất cứ lúc nào, chỉ cần một cú nhấp chuột thôi. Điều bất lợi duy nhất của REITs đó là tiền dividend mình nhận được hàng năm sẽ bị đánh thuế giống như là thuế thu nhập. Cho nên nếu muốn lợi thuế, các bạn có thể mua REITs ở trong những cái tài khoản IRA hoặc là HSA. Mình đã làm rất là nhiều video về tài khoản IRA và HSA rồi. Mình sẽ để cái link ở trên này nếu như các bạn muốn tham khảo thêm. Làm thế nào để đầu tư vào REITs? Các bạn có thể mua stock của REITs ở trong bất kỳ cái tài khoản đầu tư nào. Có thể là Traditional IRA, có thể là Roth IRA, HSA hoặc là một cái tài khoản đầu tư bình thường. REITs là những công ty riêng biệt và họ sẽ có mã stock của từng công ty khác nhau. Ví dụ như Realty Income, mã là O, giá hiện tại là 61 đồng một share và dividend yield là 4.6%. Hoặc là Store Capital, mã là STOR, giá hiện tại khoảng 27 đồng một share và dividend yield là 5.26%. Hoặc là Main Street Capital, mã là MAIN, giá hiện tại khoảng 30 đồng một share và dividend yield là 8.12%. Và còn rất nhiều công ty khác nữa, mình chỉ nêu 3 cái này làm ví dụ mà thôi. Chắc các bạn cũng đang thắc mắc là mình hiện có đang đầu tư vào REITs hay không và mình đang mua REITs của những công ty nào, đúng không? Có, mình hiện có đang đầu tư vào REITs, nhưng mình không mua stock của từng công ty riêng biệt mà mình mua ETF của REITs. Hiện tại, mình đang đầu tư vào 2 cái gói ETF của REITs và một gói Index Fund của REITs. Thì cái gói đầu tiên là VNQ. Đây là bất động sản trong nước. Cái gói này nó có expense ratio là 0.12% và cái giá hiện tại của nó là khoảng 81 đồng một share. Trong năm nay, cái gói này bị lỗ 12%. Trong 3 năm thì tiền lời khoảng 2%. Trong 5 năm khoảng 5%. Trong 10 năm khoảng 8%. Và từ cái ngày nó được thành lập thì tiền lời khoảng 7%. Nếu như các bạn bỏ 10.000 vào năm 2010 thì ở thời điểm hiện tại các bạn sẽ có khoảng 22.000. Trong cái gói này nó chứa khoảng 181 stocks của nhiều công ty khác nhau. Khi các bạn bấm vào cái mục Distributions này á, thì họ sẽ cho các bạn thấy cái số tiền dividend mà họ trả theo mỗi quý. Thì cứ mỗi 3 tháng họ sẽ trả dividend cho mình một lần. Và cái lần gần đây nhất thì họ trả 59 cent cho mỗi share. Cái gói thứ hai mà Huyền đầu tư á, là cái gói VNQI, bất động sản nước ngoài. Cái expense ratio của cái gói này cũng 0.12%. Và cái giá ở thời điểm hiện tại là khoảng 49 đồng một share. Ở cái thời điểm hiện tại thì cái gói này họ cắt tiền dividend rồi. Như các bạn thấy đó, trong năm nay họ lỗ khoảng 12%. Trong 3 năm thì lỗ khoảng 2%. Trong 5 năm thì lời khoảng 3% và trong 10 năm thì lời khoảng 4%. Lúc mình mua cái gói này á, là mình mua ở cái thời điểm khoảng tháng 3. Cho nên bây giờ mình cũng có lời chút ít. Mà họ đã cắt tiền dividend rồi cho nên mình không biết là có nên giữ hay không hay là bán. Mình vẫn còn đang suy nghĩ. Trong cái gói này họ chứa khoảng 698 stocks của nhiều công ty khác nhau. Và các bạn có thể tìm hiểu thêm về những cái công ty này.
Mình đã có làm một cái video hướng dẫn các bạn cách tìm những cái gói ETF khác nhau. Nếu như các bạn muốn tìm hiểu thêm thì mình sẽ để cái link ở phía trên màn hình, các bạn có thể bấm vào đó nhé. Cái gói thứ ba mà mình đầu tư là cái gói Index Fund ở Fidelity. Cái mã của nó là FSRNX. Expense ratio của nó là 0.07%. Nếu như các bạn đầu tư vào cái gói này ở năm 2010, nếu như các bạn bỏ 10.000 vào cái gói này, thì ở thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 17.000. Thì hiện tại trong năm nay thì nó làm ăn lỗ là tại vì bệnh đó, cho nên cái giá nhà xuống. Thì hiện tại thì nó lỗ khoảng 22%. Nhưng mà nếu mà tổng cộng, nếu mà từ cái ngày cái gói này thành lập thì nó vẫn lời 6%. Cho nên nếu mà các bạn giữ long term thì cũng không có cái gì gọi là phải lăn tăng đâu. Mình đang dự định bán cái gói này là tại vì mình thấy nó cũng na ná như cái gói VNQ của mình đó. Cho nên mình cũng không biết làm sao, đang suy nghĩ. Nếu như muốn check cái tiền dividend thì các bạn bấm vào cái phần distributions nè. Thì bên này, đây là cái list dividend mà họ mới trả gần đây. Thì cái lần gần nhất là họ trả khoảng 11 cent một share. Đầu tư bất động sản theo kiểu truyền thống cũng là một trong những mục tiêu trong tương lai của Huyền. Nhưng khi đang trong quá trình chuẩn bị, mình cũng sẽ đầu tư vào REITs để được hưởng những quyền lợi mà bất động sản mang lại. Các bạn nghĩ sao về REITs? Các bạn đã bao giờ đầu tư vào REIT hay chưa? Hãy comment ở phía dưới cho mình biết nhé! Hãy tham gia vào nhóm Độc lập Tài chính trên Facebook để có thể chia sẻ và học hỏi kinh nghiệm của nhau nhé! Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe. Bye!